giữ công để lan lộn ra đây. Đi đi cô không? Nằm bên tiền mà mất gì nữa. Trời ơi, nằm đây cấp tiền của bà ngoại đó cô. Đi vô dùm cái đi. Ra đây chờ đi nè, cưới chút tàu mà thôi. Dạ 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 dạ. Đã xong thì lạ cái gì. Lỡ như là sớm hả con?